I think that the train connection between China and Europe is a more than valuable part of the international supply chains already, and it addresses an urgent need for a connection between the central parts of China and especially Germany, and that will be a huge step in the future as well. 重庆作为全国率先开行中欧班列的城市，自2011年首开以来，10余年间，重庆中欧班列货运总量增长超46倍，货源品类也由单一笔电产品扩展至如今上万种。随着班列运行越来越优，辐射线路拓展越来越密集，国际合作和影响带动也愈加广泛，经贸联动愈加频繁，人文交流愈加深刻。Well, it is a very interesting link from the worldwide point of view, unique. Now when we see the railway connection, this is a unique transport because it is faster than the ship, but lower price than the plane. We have a lot of goods which are suitable to be transported here. Cái điều mà đạt được thì là đây là nó giúp ngắn cho doanh nghiệp hai nước có cơ hội tăng tốc trong cái việc mà vận chuyển hàng hóa, phục vụ giao thương giữa hai nước, rút ngắn được các thời gian, rút ngắn được thủ tục, tiết kiệm được cái chi phí, để từ đó thì nó sẽ góp phần vào trong cái việc thúc đẩy phát triển thương mại giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.